Xin chào quý vị, chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series Thang Thư Sinh Tự Tập 9, gặp nhau trong giấc ngủ và thần giao cách cảm. Có lẽ một trong những nỗi đau lớn nhất của người ở lại không phải là sự ra đi, mà là cảm giác mất liên lạc khi người thân còn sống. Chúng ta có thể gọi điện, có thể gặp mặt, có thể trò chuyện, có thể ôm lấy họ, nhưng khi họ qua đời, mỗi con đường liên lạc dường như bị cắt đứt. Chúng ta gọi, không ai trả lời. Chúng ta nhờ, không ai đáp lại. Và chính sự im lặng ấy khiến nhiều người tin rằng người thân đã hoàn toàn biến mất. Nhưng Ngài lại đưa ra một quan điểm rất khác. Một quan điểm mà nhiều người phương Đông từ lâu đã quen thuộc. Đó là sự liên hệ giữa người sống và người chết không hoàn toàn bị cắt đứt. Trong khi ngủ, khi bạn tạm thời cởi bỏ bộ áo vật chất này ra, bạn và người đó có thể tiếp xúc với nhau rất dễ dàng. Đây là một câu nói rất táo bạo. Nhưng nếu quan sát kỹ, có thể thấy nó hoàn toàn phù hợp với toàn bộ hệ thống lập luận mà Ngài đã xây dựng từ đầu. Nếu thân xác chỉ là một bộ áo, nếu con người không phải thân xác, nếu thế tinh thần vẫn tồn tại sau khi chết, thì giấc ngủ sẽ trở thành một hiện tượng đặc biệt. Bởi giấc ngủ là lúc sự kiểm soát của thân xác giảm xuống mức thấp nhất. Điều thú vị là trong Phật Pháp, trạng thái ngủ cũng luôn được xem là một hiện tượng đáng quan sát. Mỗi tối trước khi ngủ, thế giới biến mất, tên tuổi biến mất, công việc biến mất, địa vị biến mất. Những thứ mà ban ngày chúng ta xem là cực kỳ quan trọng đều biến mất, và sáng hôm sau, mọi thứ lại xuất hiện. Nếu suy ngẫm sâu, giấc ngủ giống như một bài thực tập nhỏ về cái chết, và sự thức dậy giống như một bài thực tập nhỏ về tái sinh. Chính vì vậy, nhiều truyền thống tâm linh luôn đặc biệt quan tâm đến trạng thái ngủ. Tại sao chúng ta không nhớ? Ngài tiếp tục giải thích, họ không thể nhớ lại được việc làm của thế tinh thần trong giấc ngủ. Đây là điểm rất quan trọng, bởi nếu ai cũng nhớ rõ những gì diễn ra trong giấc ngủ, có lẽ nhân loại đã không tranh cãi về sự sống sau khi chết suốt hàng ngàn năm. Nhưng theo Ngài, giữa thể xác và thể tinh thần luôn tồn tại một khoảng cách. Khi thức, ý thức vận hành thông qua bộ não. Khi ngủ, một tầng nhận thức khác hoạt động. Nhưng khi quay trở lại trạng thái thực, phần lớn ký ức không còn được mang theo nguyên vẹn. Ai cũng từng có trải nghiệm này, có những giấc mơ rất rõ, rất sống động. Khi vừa tỉnh dậy vẫn còn nhỏ từng chi tiết, nhưng chỉ vài phút sau, mọi thứ tan biến, giống như nước chảy qua kẽ tay. Điều đó cho thấy ký ức trong trạng thái ngủ vận hành rất khác với ký ức khi thức. Đó là điều mà Ngài đang muốn nhấn mạnh. Vì sao nhiều người cảm thấy khi tỉnh dậy, họ có cảm giác an tĩnh, phúc lạc như vừa được ở gần người thương yêu? Rất nhiều người từng trải qua điều này. Sau những ngày đau khổ vì mất người thân, họ ngủ thiếp đi, và sáng hôm sau, không hiểu vì sao lòng nhẹ hơn, êm hơn, bớt hoảng loạn hơn. Có cảm giác như vừa nhận được một sự an ủi vô hình nào đó. Ngài cho rằng điều này không hoàn toàn là tưởng tượng, mà có thể xuất phát từ sự tiếp xúc thực sự trong trạng thái ngủ. Khi ngủ, con người cũng có thể hồi tưởng được nhiều chuyện đã quên từ lâu vì không còn bị cản trở bởi các chướng ngại thuộc thể xác. Nhưng khi thức giấc, con người khoác lại bộ áo vật chất, ký ức bị chi phối bởi não bộ nên ít ai nhớ được điều gì rõ ràng. Nhưng điều cần suy ngẫm nằm ở chỗ khác. Ngài đang muốn chuyển sự chú ý từ nỗi sợ sang trải nghiệm. Thay vì hỏi, người ấy còn tồn tại không? Ngài gợi ý một câu hỏi khác. Trong sâu thẳm tâm thức mình, liệu mình đã từng cảm nhận sự hiện diện của họ hay chưa? Ngài viết, nếu muốn truyền đạt tin tức cho người quá cố, bạn chỉ cần giữ vững trong tư tưởng điều bạn muốn nói. Đây là đoạn thường gây tranh cãi, nhưng nếu hiểu đúng tinh thần của Ngài thì nội dung không nằm ở hiện tượng kỳ bí, mà nằm ở bản chất của tâm thức. Trong đời sống hàng ngày, chúng ta thường đánh giá thấp sức mạnh của tư tưởng. Nhưng thực tế, một ý nghĩ có thể làm con người vui, một ý nghĩ có thể làm con người khổ, một ý nghĩ có thể thay đổi cả cuộc đời. Trong Phật Pháp, ý dẫn đầu các Pháp, ý làm chủ, ý tạo tác. Cho nên việc Ngài xem tư tưởng như một hình thức truyền thông của cõi tinh thần
là điều hoàn toàn nhất quán với hệ thống lập luận của mình. Tuy nhiên, có một câu rất quan trọng mà nhiều người thường bỏ qua. Ngài nói, họ cũng có những việc khác phải làm. Đây là một câu rất sâu sắc, bởi nó phá vỡ quan niệm phổ biến rằng người chết chỉ quanh quẩn bên người sống. Theo Ngài, họ vẫn tiếp tục hành trình của họ, vẫn tiếp tục học hỏi, vẫn tiếp tục tiến hóa, vẫn tiếp tục sống. Chỉ là ở một trạng thái khác, nếu nhìn dưới ánh sáng Phật Pháp. Điều này cũng hoàn toàn hợp lý. Không ai thuộc về ai, không ai có thể giữ ai mãi mãi, ngay cả khi còn sống. Mỗi người cũng đang đi trên con đường nghiệp riêng của mình. Khi chết, điều đó càng rõ ràng hơn. Vì vậy, tình thương chân thật không phải là níu kéo, mà là chúc lành, không phải là giữ họ lại, mà là mong họ tiếp tục hành trình một cách tốt đẹp. Và đó có lẽ là thông điệp đẹp nhất của phần này. Ngài không bảo người đọc quên người thân đã khuất. Ngài cũng không bảo người đọc đoạn tuyệt tình cảm. Ngài chỉ nhẹ nhàng nhắc rằng, có thể người ấy chưa từng biến mất, có thể người ấy vẫn đang tiếp tục cuộc hành trình của mình. Và điều tốt đẹp nhất mà người ở lại có thể làm không phải là đau khổ mãi, mà là sống thật bình an. Bởi tình thương chân thật không phải là sự bám víu, mà là sự thấu hiểu và buông xả. Tập kế tiếp. Bản chất của thiên đàng, địa ngục và sự đau khổ là một trong những phần hay nhất của toàn bộ quyển sách, vì ở đó Ngài sẽ đưa ra luận điểm rất gần với Phật Pháp. Địa ngục không phải là nơi để bị phạt. Địa ngục là trạng thái tâm thức do chính ham muốn và chấp thủ tạo ra. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.